Lưu Diệc Phi được khen đẹp như tiên nữ trên thảm đỏ. Trung Quốc diễn viên Lưu Diệc Phi, 39 tuổi, thu hút chú ý với nhan sắc và trang phục nổi bật, dạo thảm đỏ lễ trao giải Bạch Ngọc Lan tối 26 tháng 6. Trên thảm đỏ, Lưu Diệc Phi chiếc váy ống dài bằng vàng rượu panh và kim cương được Louis Vuitton đặt làm riêng. Cô đeo vòng cổ, vòng tay hạt cườm cao cấp của Bulgari. Vàng, năm nay, Lưu Diệc Phi lần đầu tiên được đề cử giải Bạch Ngọc Lan nữ diễn viên chính xuất sắc, cho vai diễn Hoàng Nhất Mai trong Câu chuyện Hoa Hồng. Phục trang, phong cách của Lưu Diệc Phi gây sốt, luận khen cô xinh đẹp, nổi. Từ vai diễn Tiểu Long Nữ năm 18 tuổi đến Mulan của Disney và Mộng Hoa Lục, Đi về nơi có gió, Câu chuyện Hoa Hồng, đánh dấu sự trở lại. Lưu Diệc Phi luôn hiện diện như một biểu tượng thanh thuần, thần tiên, vừa lạnh lùng vừa dịu dàng, một hình tượng hiếm thấy trong làng giải trí biến động như showbiz. Sở hữu vẻ đẹp như bước ra từ tranh thủy mặc, Lưu Diệc Phi luôn nằm trong top mỹ nhân cổ trang, nhưng điều khiến cô giữ vững vị trí suốt 2 thập kỷ không chỉ đến từ nhan sắc hay tài năng. Trong góc nhìn phong thủy nhân tướng học, khuôn mặt cô hội tụ một yếu tố hiếm gặp, tam đình bình đẳng, được ví như kiềng 3 chân vững chãi nâng đỡ cuộc đời. Đây chính là chìa khóa vô hình, giúp cô gái mang biệt danh thần tiên tỷ tỷ luôn tỏa sáng, thuận lợi trong cả công việc, cuộc sống. Trong nhân tướng học, khuôn mặt con người được chia thành 3 phần gọi là tam đình, thượng đình, từ chân tóc đến lông mày, đại diện cho trí tuệ, nền tảng gia đình, thời niên thiếu. Trung đình, từ lông mày đến chóp mũi, phản ánh sự nghiệp, vận mệnh trung niên. Hạ đình, từ mũi đến cằm, biểu hiện hậu vận, hôn nhân, con cái và cuộc sống tuổi già. Một khuôn mặt tam đình cân xứng, tức 3 phần gần như bằng nhau về độ dài, đầy đặn và hài hòa, được xem là quý tướng. Người sở hữu nét này thường thông minh, thuận lợi từ nhỏ, công danh sớm vượng, hậu vận yên ổn. Lưu Diệc Phi chính là ví dụ điển hình. Khi phân tích ảnh chân dung của cô, dù ở tuổi 15 hay hiện tại, dù để tóc mái hay không, có thể thấy khuôn mặt cô hài hòa, 3 phần rõ ràng, không phần nào lệch hoặc trội. Đây là yếu tố rất quan trọng khiến cô luôn có vị trí nhất định trong làng giải trí Hoa ngữ. Nếu để ý kỹ sẽ thấy Lưu Diệc Phi luôn giữ một thần thái rất đặc biệt, ánh mắt dịu, mí mắt dài và cong tự nhiên, đồng tử to sáng nhưng không hằn sắc lạnh, đó chính là tướng, mắt phượng. Trong phong thủy nhân tướng, mắt phượng là biểu hiện của người có trí tuệ, khí chất cao quý, sống có định hướng rõ ràng và không dễ bị cám dỗ. Những người sở hữu tướng mắt này thường thành công trong các lĩnh vực liên quan đến nghệ thuật, văn hóa hoặc học thuật vì họ mang vẻ đẹp, nội lực hơn là chỉ vẻ ngoài rực rỡ. Ở Lưu Diệc Phi, mắt phượng còn phối hợp với hàng lông mày thanh tú, xương chân mày cao, tạo nên cặp mắt chủ mệnh, là điểm sáng về tinh thần, biểu hiện cho đường quan lộc hanh thông, dễ được quý nhân nâng đỡ và tỏa sáng bền bỉ theo thời gian. Gương mặt không thay đổi nhiều, biểu tượng của bình an diện. Có một điều thú vị, 20 năm qua, gương mặt của Lưu Diệc Phi gần như không đổi. Từ cấu trúc xương hàm mềm mại, vầng trán cao thoáng đến sống mũi thẳng và làn da luôn giữ sắc độ trắng ngà, tất cả đều hội tụ trong tướng mặt gọi là bình an diện. Người sở hữu gương mặt này thường sống thuận lợi, ít gặp biến động dữ dội, dễ gặp may trong công việc, nhân duyên tốt, sức khỏe ổn định và có hậu vận an lành. Chính vì vậy, dù đóng phim không quá nhiều, Lưu Diệc Phi vẫn luôn được nhắc đến như một cái tên có khí chất khác biệt. Phong thái nhẹ nhàng, thần thái, vượng nữ mệnh. Phong thủy không chỉ nằm ở ngũ quan mà còn thể hiện qua thần thái. Lưu Diệc Phi luôn giữ một khí chất tĩnh, dù xuất hiện ở đâu. Cô cũng không quá ồn ào, không cố gắng chiếm spotlight, nhưng vẫn thu hút mọi ánh nhìn. Sự điềm đạm này trong nhân tướng được gọi là thần tĩnh khí vượng. Người có thần khí ổn định, tâm tính không xáo động, thường có mệnh vững, không bị cuốn theo thị phi. Đó cũng là lý do vì sao dù trải qua hàng loạt biến cố trong showbiz, từ lùm xùm tình cảm đến tranh cãi về diễn xuất, Lưu Diệc Phi vẫn không hề chao đảo. Gia thế mạnh là một chuyện, nhưng giữ được khí phúc mới là điều đáng nể. Sinh ra trong gia đình có mẹ là vũ công và giáo viên, cha là giáo sư đại học, Lưu Diệc Phi sớm được định hình một nền tảng giáo dục và thẩm mỹ cao. Dù cha mẹ ly hôn, cô vẫn được mẹ nuôi dạy trong môi trường văn minh, học hành bài bản, thừa hưởng nét thanh tú, điềm đạm từ nhỏ đều phản ánh ở vùng trán cao vừa phải, rộng mở, sáng sủa, biểu tượng của trí tuệ và nền tảng tốt. Cằm của Lưu Diệc Phi tuy không nhọn kiểu sắc sảo, nhưng lại tròn, mềm,
có độ rộng vừa phải, dấu hiệu của người sống tử tế, hậu vận an yên, được người đời yêu mến. Trong khi nhiều nữ nghệ sĩ bị cuốn vào vòng xoáy thị phi hoặc danh vọng, cô vẫn giữ nhịp sống kín tiếng, tránh xì căng đan, sống đúng, thần tiên tỷ tỷ như danh xưng. Dù ai cũng biết cô là con nhà nòi, từng học múa ba lê, có mẹ là nghệ sĩ múa nổi tiếng, cha là giáo sư, được nhiều ông lớn nâng đỡ, nhưng nhiều người có xuất phát điểm tốt vẫn không giữ được hào quang lâu dài. Sự khác biệt của Lưu Diệc Phi có thể nằm ở cách cô biến thuận lợi thành lối sống khiêm tốn, biết lui về đúng lúc, không tranh giành khi không cần, và giữ gìn những mối quan hệ trong một môi trường nhiều va đập. Điểm đặc biệt của Lưu Diệc Phi là càng lớn, gương mặt cô càng ăn tuổi, không khác biệt nhiều so với thuở mới nổi. Điều này không chỉ nhờ giữ gìn da dẻ, mà còn do cấu trúc khuôn mặt thuận phong thủy, không bị lệch biến theo thời gian, tức là khí vận ổn định, tâm tính không đổi, đời sống không nhiều biến động. Từ việc bị coi là nữ diễn viên tháo vát, cho đến khi trở thành ngôi sao trong Hồng Lâu Mộng, Lưu Diệc Phi đã dành 20 năm để chứng minh rằng bí quyết cuối cùng để thu hút khán giả không phải là tài năng mà là sự nuôi dưỡng và tính chân thực. Như cô đã nói, sắc đẹp sẽ tàn phai, nhưng quá trình nở rộ thì luôn chuyển động. Tiên nữ, Lưu Diệc Phi lại trở thành chủ đề tìm kiếm hot. Nhưng lần này không phải vì ngoại hình của cô mà là vì câu nói, cô ấy không phải là diễn viên có tài, của Vương Tĩnh đã gây nên làn sóng bàn tán sôi nổi trên mạng. Từ việc bị mắng là Bạch Tú Trúc, giàu tài nguyên, trong thế gia tương truyền, khi mới 15 tuổi, cho đến việc được phong làm Triệu Bản Nhi trong Hồng Lâu Mộng, tại sao mỗi lần lột xác của nữ diễn viên này, người vừa ra mắt đã đạt đến đỉnh cao, lại có thể tạo nên cơn sốt toàn quốc. Hôm nay chúng ta sẽ giải mã số hấp dẫn khán giả bí ẩn này. Chị Tiên, lớn lên trong tranh cãi, năm 2002, Lưu Diệc Phi, với mái tóc gợn sóng và khuôn mặt bầu bĩnh, đã vào vai Bạch Tú Châu theo yêu cầu của Du Kiến Minh, nhà sản xuất của Chuyện Thế Gia. Vào thời điểm đó, đoàn làm phim cùng nhau phản đối, làm sao một cô gái 15 tuổi có thể vào vai con gái một gia đình giàu có. Quả thực, sau khi chương trình được phát sóng, cô đã bị chỉ trích vì diễn xuất cứng nhắc và hoàn toàn dựa vào xuất thân của mình. Nhưng điều kỳ diệu là nhân vật không hoàn hảo này đã khiến khán giả nhớ đến cô tiểu thư nhà giàu với tính cách kiêu ngạo trẻ con. Câu Vương Tĩnh nói, diễn xuất của cô ấy chỉ ở mức trung bình trong vài bộ phim đầu tiên, là đúng. Nhưng ít ai để ý rằng từ Vương Ngữ Yên trong Bán Thần Bán Quỷ, đến Triệu Linh Nhi trong Kiếm Tiên Truyền Thuyết, cô đều tiến bộ qua từng vai diễn. Đặc biệt trong quá trình quay phim Thần Điêu Đại Hiệp, cô đã chủ động yêu cầu được đào tạo võ thuật nhiều hơn, và những cảnh chiến đấu của Tiểu Long Nữ mà cô thể hiện cuối cùng vẫn là đỉnh cao của phim thần tượng cổ trang. Sự phát triển có thể nhìn thấy bằng mắt thường này chính là yếu tố đầu tiên thu hút khán giả cảm giác được trau dồi. 3 quy tắc cốt lõi để thu hút khán giả. Tại sao Mộng Hồng Lâu lại mang đến cho cô mùa xuân thứ hai trong sự nghiệp? Lời bình luận của biên kịch Lý Hiểu tiết lộ bí mật, không chỉ vì nhan sắc mà còn vì kỹ năng diễn xuất và sức hút của cô ấy. Nhìn kỹ hơn vào mức độ nổi tiếng của Lưu Diệc Phi với khán giả, ta thấy được 3 tầng logic cao cấp. Đầu tiên là siêu hình học của việc truyền thể hình ảnh. Nhà sản xuất của Rose Story từng tiết lộ Hoàng Nhất Mai cần diễn viên có khí chất được ưu ái. Cảm giác mâu thuẫn của Lưu Diệc Phi, vừa xa lạ vừa gần gũi, hoàn toàn phù hợp với hình dung của khán giả về nữ anh hùng vĩ đại. Điều này cũng giống hệt như cách Triệu Nhã Chi thu hút khán giả khi cô vào vai Bạch Xà vai diễn và diễn viên bổ sung cho nhau. Thứ hai là sự vô cảm trong hành động. So với sự xuất sắc của những diễn viên tài năng như Anita Mui và Cecilia Trưng, diễn xuất của Lưu Diệc Phi giống như một cơn mưa nhẹ làm ẩm đất. Trong phim tài liệu Mulan, chúng ta có thể thấy cô ấy đã tập đi tập lại một cảnh cưỡi ngựa cho đến khi chân cô ấy bị bầm tím. Phong cách cải tiến, nấu chậm này hoàn toàn phù hợp với triết lý thẩm mỹ của Trung Quốc rằng thanh kiếm được mài sắc bằng cách liên tục mài giũa. Điều quan trọng nhất là bộ lọc tính cách. Khi các nữ diễn viên cùng thế hệ vướng vào bê bối, cô thừa nhận trong một cuộc phỏng vấn, tôi khá lười biếng. Việc tôi có nhận được vai diễn hay không hoàn toàn phụ thuộc vào số phận. Sự thờ ơ và thiếu cạnh tranh này tạo nên sự tương phản tuyệt vời với bầu không khí thành công nhanh chóng và lợi ích tức thời của ngành giải trí. Cũng giống như khán giả bao dung với Vương Bảo Cường vì phim dở nhưng tính cách tốt, sự bao dung với Lưu Diệc Phi về cơ bản là để bảo vệ ý định ban đầu của cô. Các mẫu, chống mong manh,
Trong thời đại giao thông, khi mối tình vĩnh cửu giành giải cây chổi vàng, Lưu Diệc Phi là một trong số ít ngôi sao hàng đầu được đích thân nhận giải thưởng này. Sự thẳng thắn này thực sự khiến cư dân mạng bắt đầu suy ngẫm, liệu phim giờ có thực sự là lỗi của diễn viên không? Bây giờ có vẻ như sự chế giễu của công chúng đã trở thành cơ hội để cô thay đổi. Từ Hồng Đậu, người xuất hiện không trang điểm trong Gió Thổi Đến Nơi Nào, đã có màn trở lại ngoạn mục với khả năng diễn xuất chân thực của mình. Khán giả hiện đại đã chán ngán những nhân vật hoàn hảo. Sự chuyển mình của Lưu Diệc Phi từ thiên thần sang thực tế, đúng với nhịp điệu thay đổi thẩm mỹ của công chúng. Đúng như lời Vương Tinh nói, mức độ nổi tiếng của cô ấy với khán giả có thể sánh ngang với Triệu Nhã Chi, về cơ bản là lời khẳng định cho sức bền bỉ của cô 20 năm sau. Cô vẫn là ngôi sao hàng đầu thế hệ đầu tiên duy nhất trong thế hệ của mình chưa sụp đổ. Sức hấp dẫn thực sự của khán giả không bao giờ được duy trì bởi xu hướng tìm kiếm. Từ Bạch Tú Châu đến Hoàng Nhất Mai, Lưu Diệc Phi đã dành 20 năm để chứng minh một điều quý giá hơn tài năng là duy trì thái độ cầu tiến. Trong ngành giải trí phát triển chóng mặt này, có lẽ chỉ những diễn viên sẵn sàng trau dồi kỹ năng một cách chậm rãi mới có thể chạm đến trái tim khán giả. Như bà đã nói trong câu chuyện về hoa hồng, sắc đẹp rồi sẽ tàn phai, nhưng quá trình nở hoa thì luôn chuyển động. Cô chọn cách sống ít khoe khoang, không ồn ào tình cảm, làm việc ổn định và giữ hình ảnh vững vàng qua năm tháng. Điều này hoàn toàn phù hợp với tướng mặt tam đình bình đẳng, những người không thích bon chen, mà càng sống tĩnh thì càng thu hút người khác một cách tự nhiên. Trong phong thủy, đây chính là phúc khí tụ tài lộc vững, người biết giữ mình, giữ năng lượng, sẽ giữ được vận tốt. Bài học đời sống, có thể không đẹp như Lưu Diệc Phi, nhưng ai cũng có thể tạo tướng khí cho riêng mình, không phải ai cũng sinh ra đã có mắt phượng, mũi thẳng hay gương mặt tròn đầy phúc hậu. Nhưng tướng do tâm sinh, khi bạn sống thiện lành, kiểm soát cảm xúc, giữ lòng thanh tịnh và kiên định với điều mình theo đuổi, nét mặt bạn cũng sẽ dần biến đổi. Một ánh mắt dịu dàng, một nụ cười không gượng, hay dáng đi nhẹ nhàng, đều là biểu hiện của người có phúc khí, có hậu vận tốt. Quan trọng là biết mình đang giữ năng lượng gì, và muốn lan tỏa điều gì ra cuộc sống. Trong đời sống hiện đại, khi ai cũng vội vã để nổi bật, để khẳng định mình, sự điềm tĩnh và không tranh giành đôi khi lại trở thành thứ sang trọng nhất. Lưu Diệc Phi chính là biểu tượng của kiểu phụ nữ không cần gào to để được công nhận bởi chính sự im lặng, khí chất và tướng sáng, đã tự nói thay. Nếu bạn không có tướng mặt trời cho, vẫn có thể gieo vận bằng cách giữ cân bằng trong suy nghĩ sống tử tế, chọn đúng môi trường để phát triển. Cuộc sống là một hành trình dài và mỗi người đều có thể là thần tiên tỷ tỷ theo cách riêng của mình.